Lily kính chào cô chú, anh chị, các bạn và các em đã quay trở lại với kênh bếp nhà Lily. Hôm nay Lily xin giới thiệu đến cả nhà một công thức làm bánh mì đơn giản nữa nha. Không phụ gia, không trứng, không chất chua nhưng mà thành phẩm thì vô cùng ngon luôn đó. Đầu tiên mình chuẩn bị 140g nước ấm và 3g men nở nhanh. Mình cho một xíu nước vào trong men nha. Sau đó thì mình khuấy đều lên. Cho vào men 4g đường. Tiếp tục khuấy đều lên. Cho vào một cái tô lớn 200g bột mì với 13.3% protein và lượng nước còn lại vào nha. Sau đó thì trộn đều nước và bột lại với nhau. Mình cũng có thể cho men, đường vào nước. Mình khuấy đều và được cái hỗn hợp men. Sau đó thì cho cái hỗn hợp men vào trong bột á, như bình thường nha cả nhà. Ở đây thì Lily hôm nay làm khác một tí đó. Lily làm nhiều cách thì cả nhà tham khảo được nhiều cách làm hơn đó, nhưng mà là mình làm cách nào cũng được nha. Tiếp đến mình cho hỗn hợp men vào áo ở lớp ngoài nha cả nhà. Trong bột khô của mình không có gluten, nhưng mà khi mà bột của mình trộn với nước đó thì gluten nó được hình thành nha cả nhà. Nhưng mà gluten thì cần thời gian để hình thành, nên ở đây Lily cho nghỉ 20 phút. Đậy lại và để bột nghỉ 20 phút. Sau 20 phút á thì bột của mình nó rất là đàn hồi luôn, có thể kéo giãn ra được luôn đó. Lily kéo giãn ra luôn nè, là gluten của mình nó được hình thành rồi đó. Nhưng mà cái giai đoạn này đó thì chưa có được nha cả nhà, mình cần nhồi một chút xíu nữa. Mình chuyển sang bề mặt làm việc và mình nhồi khoảng chừng 50 giây. Với công thức bánh mì này á, thì mình chịu khó mình nhồi thì cái bánh mì của mình á, nó rất là ngon luôn. Cái bột của mình á, tuy không có phụ gia nhưng mà ra rất là đạt luôn. Tiếp đến mình cho vào 2g muối và 20g bơ lạc mềm và nhồi đến khi nào cho bột mịn nha. Sau khi mà bơ được trộn đều với bột rồi đó thì bột của mình nó sẽ được như thế này, nên nó cũng tương đối là dai rồi đó cả nhà. Là mình bắt đầu mình thao tác là mình đập bột xuống bề mặt, thì cái này đó nó sẽ giúp cho cái khâu nhồi bột của mình được nhanh hơn và nhàn hơn nha cả nhà. Giống như Lily làm như vậy nè. Mình đập bột xuống bề mặt như vậy á, thì bột của mình á, từ từ nó sẽ trở nên mịn hơn. Không cần phải thao tác nhiều nhưng mà bột nó sẽ từ từ nó trở nên mịn hơn. Cái khâu nhồi bột của mình nó cũng nhàn hơn đó. Ở đây Lily kết hợp giữa nhồi bột và đập bột xuống bề mặt nha cả nhà. Mình cứ làm liên tục như vậy đó, là trong khoảng 8 đến 9 phút là bột sẽ mịn thôi. Sau khi nhồi khoảng 8 đến 9 phút thì bột của Lily được như thế này nè. Sau đó thì đậy bột lại để bột nghỉ 1 tiếng hoặc đến khi nào bột nở gấp đôi nha. Ở đây Lily ủ 1 tiếng thì bột được như thế này nè. Bột rất là mềm luôn, rất là mịn luôn. Sau đó thì mình ấn nhẹ nhẹ cho bọt khí thoát ra. Bột rất là mềm mịn trong cái lòng bàn tay luôn đó cả nhà. Chia bột làm 4 phần bằng nhau. Vo bột thành những viên tròn. Trong quá trình vo bột á, mà mình thấy trên bề mặt của bột đó nó có bọt khí đó, thì mình dùng tay mình nhẹ nhẹ mình ấn cho bọt khí thoát ra nha cả nhà.
Đậy bột lại và để bột nghỉ thêm 15 phút. Sau 15 phút lấy bột ra và bắt đầu tạo hình. Áo một lớp bột lên cây cán bột thì tạo hình sẽ dễ hơn nha cả nhà. Bề láng mịn mình cho xuống dưới để tạo hình được đẹp nha. Dùng cây cán bột mỏng ra và bắt đầu tạo hình. Cả nhà xem video á, thì tạo hình mình làm theo giống như Lily là được. Tạo hình không có khó đâu nha cả nhà. Tiếp đến thì mình cho bánh vào khay nướng. Đậy bánh lại và để bánh nghỉ khoảng 40 phút, 40 hoặc 50 phút tùy theo nhiệt độ nơi mình ở nha cả nhà. Trong thời gian chờ đợi thì mình mở lò nướng trước, cho nước nóng vào khay nướng, đặt ở dưới cùng của lò nướng nha cả nhà. Sau khoảng 40 phút á, thì bánh của Lily được như thế này nè. Nở rất là tốt luôn. Nếu mà mình lắc bánh đó thì mình sẽ thấy nó lúc lắc luôn đó. Mình rạch bánh, để lưỡi dao nghiêng 45 độ và mình đi đường cung nha cả nhà. Bánh này Lily rạch 2 đường như vậy nè. Tiếp đến là mình xịt nước vào trong lò nướng nha cả nhà. Nướng bánh ở 400 độ F trong khoảng 25 phút hoặc đến khi nào bánh vàng đẹp. Sau khoảng 12 phút thì Lily xoay khay nướng để bánh được nướng đều nha. Và đây là thành phẩm. Bánh của mình nở bung cánh rất là đẹp luôn. Bánh rất là giòn và ngon nha cả nhà. Hôm sau đó mà mình nướng lại mình ăn á, thì bánh của mình nó không bị bở, nó vẫn dai và ngon, rất là giòn luôn. Nếu cô chú, anh chị, các bạn và các em yêu thích video thì hãy cho Lily một like, một đăng ký và một chia sẻ để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn cả nhà. Hẹn gặp cả nhà ở video tiếp theo.